Ok, thì trong năm 2020 thì The Yes Team Việt Nam đã có một thời gian dài ngừng làm phim. Vậy lý do gì đã đem các bạn trở lại và lý do cho cuộc hành trình lần này là gì? Năm 2020 thực sự là một năm quá là khó khăn. Thì như mọi người cũng đã biết ha, năm vừa rồi thì Covid nổ ra, không chỉ ở Việt Nam mà là khắp mọi nơi trên thế giới. Bất kỳ một ngành nghề nào chúng ta cũng bị ảnh hưởng, và có những giai đoạn thì tất cả mọi thứ phải dừng lại một nhịp. Thì đối với anh em mình cũng vậy. Đã có những lúc rất là đen tối của năm 2020, anh em mình nghĩ tới việc là bỏ kênh YouTube này và cạn kiệt ý tưởng, không còn một chút động lực nào để mà cùng nhau làm phim nữa. Nhưng mà cuối cùng thì anh em mình vẫn luôn nung nấu một cái đam mê là phải luôn quay trở lại làm phim, vẫn phải luôn quay trở lại sáng tạo nội dung cho mọi người xem. Thì trong suốt 2 năm làm phim cùng nhau, anh em mình luôn nói về Tây Bắc. Tây Bắc là một vùng núi non hùng vĩ, thơ mộng, bên cạnh những cung đường đèo uốn lượn và còn có những ruộng bậc thang trải dài bạt ngàn, tuyệt vời. Cảnh sắc thiên nhiên ở đây thì không còn gì phải bàn cãi nữa. Nhưng mà nếu chỉ đến Tây Bắc và quay cảnh đẹp và quay sự trải nghiệm thì đó không phải là The Yes Team Việt Nam. Anh em mình luôn muốn là tìm một lý do đủ lớn, đủ sức thuyết phục và một hành trình đủ thử thách để mà mang anh em mình trở lại lần này. Và cuối cùng thì sau rất là nhiều ngày bàn bạc và anh em hỏi ý với nhau thì cũng có một cái idea nó đủ lớn và đủ sức thuyết phục theo đúng tiêu chí là Seek Discomfort để mà mang anh em mình trở lại và nhắc nhở anh em mình rằng lý do tại sao mình bắt đầu cái hành trình này. Đối với anh em mình thì Phan Xipang tuy là đỉnh núi cao nhất Việt Nam, là nóc nhà của Đông Dương, nhưng những năm gần đây nó là trở thành một cái trào lưu và trở thành một cái gì đó nó mang tính du lịch nhiều hơn là thử thách và chinh phục. Thì khi mà anh em mình tìm hiểu về tứ đại Kỳ Sơn ở Việt Nam thì cái tên Bạch Mộc Luân Tử là cái tên nổi bật lên nhất, là cái tên thu hút anh em mình nhiều nhất. Tại vì so với 3 đỉnh núi còn lại mang tên rất là đậm tính dân tộc Mông thì Bạch Mộc Luân Tử là một cái tên rất là hoa. Mình nghe mình cảm giác làm cho anh em mình rất là thu hút. Mặc dù đỉnh Bạch Mộc Luân Tử thấp hơn đỉnh Phan Xipang, nóc nhà của Đông Dương, nhưng mà cái việc mà chinh phục được nó lại khó khăn hơn rất là nhiều so với chinh phục đỉnh Phan Xipang. Nói về việc chinh phục ngọn núi Bạch Mộc Luân Tử thì có một người từng nói với mình rằng đối với những người mà mới trekking thì một, người ta sẽ thích trekking luôn, còn hai, người ta sẽ không bao giờ trekking nữa. Khi mà biết anh em tụi mình leo Bạch Mộc Luân Tử thì mình cảm thấy rất là háo hức, cực kỳ háo hức luôn. Bởi vì lâu lắm rồi tụi mình chưa có quay lại làm phim. Nhưng mà mình cũng cảm thấy khá là lo lắng bởi vì tụi mình sẽ leo vào thời điểm cuối tháng 12. Thì lúc đó là rơi vào thời gian rét đậm rét hại, cực kỳ lạnh luôn. Thì mình mới hỏi lại mọi người là tụi bay có thực sự muốn leo Bạch Mộc Luân Tử không? Và tất cả mọi người đều nói có. Và với tất cả những lý do đó, tất cả những khó khăn mà anh em mình mường tượng ra thì sức hấp dẫn của Bạch Mộc Luân Tử là không thể chối từ. Và chắc chắn rồi, Bạch Mộc Luân Tử xứng đáng là điểm đến tiếp theo, cũng là điểm đến cuối cùng trong năm 2020 của anh em mình. Giờ hơi trễ luôn rồi đó, 10 giờ kém 15. Anh em mình bị trễ một chuyến xong bị delay thêm một chuyến nữa rồi trễ xe ở ngoài Hà Nội luôn. Nói chung là tình hình Nhưng mà không được buồn nha. buồn lắm mọi người ơi. Trễ chuyến, mình phải mua vé lại. Bây giờ chuyến mới lại delay nữa tới 10 giờ 15. Ra là kế hoạch nó bị lùi lại xíu. 4 tháng rồi nên mình chưa có làm phim lại cho nên đi làm lại hơi khớp cho nên quên đồ nhiều với lại chạy chuyến bay. Alo, tình hình sao anh em? Lạnh cỡ nào lạnh? Hiện tại là bây giờ hiện tại Sapa là tầm 3 độ. Chắc 5 giờ tụi em dậy được rồi. 5 giờ thì tầm 5 giờ dậy. 5 giờ dậy xuống đi. Lạnh lắm á, anh chú lạnh lắm, lạnh kinh khủng luôn. Hai anh em không dám ra khỏi giường luôn mà nằm đây chiều giờ. Ok, vậy nha. Mai gặp.
Chào mọi người ha. Đây là Hào, là từ Vĩnh Phúc sẽ là flycam chuyến này của anh em mình. Đây sau lưng là anh em Trung, đây là Bắc. Anh chào em. Bây giờ là 1 giờ anh em mình đang tới là bến xe đi Hà Nội Sapa. Thì chắc khoảng 5 tiếng nữa anh em mình tới được bến xe Sapa. Ở đây thì có Thành, Bắc, Trung với lại Hào, ở trong kia là 4 người. Rồi anh em mình sẽ lên xe ngủ một giấc. Chắc khoảng 5 tiếng thôi là tới. Thì sáng mai sẽ hội ngộ với anh em ở trên đó. Bây giờ là chắc khoảng 10-11 độ, lạnh quá, anh em đứng run rẩy luôn. Bây giờ là mình chờ mấy anh Porter ra, mình đi lấy xe, sau đó là mình chờ Kiệt với Yên Vĩ ra, mình bắt đầu hành trình mình đi tới chân núi. Lạnh quá anh em ơi. Coi môi tao có chảy máu kìa, môi khô luôn á. Hẹn mấy giờ mà bây giờ mới tới đây? Hẹn 6:30. Hà Dương chơi chuyên gia trễ giờ. Gì vậy, sao ăn đồ vậy? Lạnh quá. Đi lấy xe nè Thịnh. Đi lấy xe. Lạnh quá nhìn nè. Anh em mình sau khi 2 tiếng đi đường rừng chạy qua mấy quả đồi thì bây giờ lạnh quá, ai cũng run hết, ai cũng đói hết. Bây giờ anh em mình đang chuẩn bị là ăn sáng. Ở đây có một món rất là lạ là món cháo thịt bằm ăn với lại hột vịt lộn. Thì phía sau là cái chợ ha. Bây giờ là anh em mình đang tới là chưa đến chân núi theo như dự định ha, nhưng mà đoạn đường sắp tới là bùn mưa quá lầy lội nên chạy không được. Bây giờ anh em mình phải gửi xe ở chỗ này và bắt đầu hành trình đi bộ lên chân núi luôn. Bây giờ anh em mình đây có 6 người và thêm 2 anh Porter nữa là 8 người tất cả. Cùng trèo lên đỉnh núi cao vời vời để ta khắc tên mình trên đời, dù ta biết gian nan đang chờ đón và trái tim vẫn âm thầm, ta bước đi hướng tới muôn vì sao. Thật sự khi mà 10 phút đầu tiên thôi mình leo, mình cảm thấy mình rất là nản, mình không leo nổi luôn. Mình rất là muốn bỏ cuộc trong 10 phút đầu tiên đó. Cái cách duy nhất để mình leo á chỉ là mình phải bám một tay cầm đồ, một cây bám vào cái gờ đá phía trước để mình leo. Chân thì phải leo hết sức, phải leo cao hết sức. Đến khi mà tới con dốc đó, leo khoảng 10 phút đầu tiên thì thực sự mình lúc đó cảm thấy rất là nản luôn. Con dốc nó đứng như nè. Tình hình bây giờ là anh em mình leo được hơn nửa tiếng thì thật sự là quá khó khăn luôn. Bây giờ thì cái lạnh nó không còn làm anh em mình đáng sợ nữa, mà bây giờ cái đáng sợ nhất là cái độ cao và cái sự dốc của cái đường này. Thật sự là nó dốc và nó bùng lầy hơn là anh em mình nghĩ. Thì bản thân mình cũng đã từng leo những cái dãy núi được cũng gọi là khá là cao ở miền Nam, như là núi Chuối Trang, núi Bà Đen, cũng như là một vài hành trình cũng khá khó khăn vào rừng như là Nam Cát Tiên. Đã từng một mình đi cung đường Tà Năng Phan Dũng và cũng đi vào Nam Cát Tiên vào lúc 10 giờ đêm, 15 cây số đi bộ trong rừng. Cũng leo núi Bà Đen, cũng leo núi Chuối Trang rồi. Và mình nghĩ là thì nhiêu đó kinh nghiệm là đã quá đủ cho mình để mà mình chinh phục cái đỉnh Bạch Mộc này. Nhưng mà khi mà đã vô được cái hành trình rồi thì mọi chuyện nó lại hoàn toàn khác. Mình nghĩ là Bạch Mộc Lương Tử này chắc là cũng sẽ tương tự như vậy thôi. Nhưng thực sự khi mà mình mới bắt đầu, mình cảm thấy đây thực sự nó nằm ở một cái level khác, một cái đẳng cấp khác so với những gì mà mình đã từng trải qua và mình đã từng đi. Ok, đồng ý là nó quá hùng vĩ, nó quá đẹp đi. Nhưng mà để mà đi được cái cung đường đó
thì không phải là một chuyện dễ. Không, nó khác xa những cái gì mà mình tưởng tượng ban đầu, khác xa với những cái gì mà mình đã từng trải nghiệm. Chặng đường nào trải bước trên hoa hồng, bàn chân cũng thấm đau vì những môi gai. Đường vinh quang đi qua muôn ngàn sóng gió, lời hứa ghi trong tim mình vẫn bước đi hiên ngang đầu ngân cao. Và con tim ta đã ước nguyện cùng nhau về kề vai, để vinh quang ta chia sẻ cùng nhau. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Và ta biết dẫu lắm thắt gềnh treo leo trên đường xa. Thì một trong những điều mà khiến mình tự hào và khiến mình sung sướng nhất trong cái hành trình cuối năm này, đó chính là cái sự đầu tư và sự tâm huyết của anh em mình vào từng thước phim mà các bạn đang coi. Thì để đi cái hành trình lần này á, anh em mình có thậm chí là phải thuê thêm cả một flycam để cùng chinh phục Bạch Mộc Lương Tử. Thì vô tình cái sự đầu tư đó với rất nhiều máy móc, thiết bị, nó lại gây cản trở cho anh em mình trong quá trình là leo núi Bạch Mộc Lương Tử. Tại vì mọi người cũng biết là trên vai ai bên cạnh nước nè, đồ ăn nè, quần áo nè, thì phải khiêng thêm rất là nhiều thiết bị máy móc. Thậm chí là khi mà bạn đang leo núi giữa thời tiết lạnh thì pin trong máy chụp hình nó không hoạt động. Có những lúc là anh em mình đã sạc đầy pin, nhưng mà khi bỏ pin vô máy thì pin nó báo là 0%, không có pin luôn. Thì những khó khăn đó anh em mình không lường trước được. Nhưng mà khi mà bình tĩnh lại thì anh em cố gắng động viên nhau và khắc phục mọi sự cố xảy ra. Anh em mình từ từ lấy pin ra và sưởi ấm những cục pin đó để mà nó hoạt động trở lại, để có thể ghi hình, bắt lại những khoảnh khắc đẹp nhất ở giữa núi rừng Tây Bắc cho mọi người xem. Cái điều mà làm mình cảm thấy tự hào nhất trong cái chuyến hành trình lần này đó là mình luôn luôn có những người anh em ở bên cạnh và luôn luôn theo sát mình. Thì khi mà leo núi Bạch Mộc Lương Tử á, có những lúc mình bị chuột rút, có những lúc mình bị leo và mình bị trượt chân, té từ trên cao xuống và chảy máu rất là nhiều. Thì Thịnh với Kiệt thì luôn luôn đi phía sau và động viên mình phải cố lên, còn xíu nữa thôi là tới rồi. Đó, thì mình lắng nghe những cái lời động viên đó và mình cảm thấy mình được khích lệ tinh thần rất là nhiều. Xung quanh mình những người đồng đội thì họ đang ở đây, họ đang hỗ trợ mình, họ đang giúp đỡ lẫn nhau để mà cố gắng vượt qua cái hành trình này và chinh phục được nó. Em đi đợi nhau để bắt nữa. Mình có một cảm giác như là thiên nhiên giống như là đang dỗ dành anh em mình vậy á. Đoạn đường thì quá khó khăn, rất là dốc, rất là bùn lầy, nhưng mà cứ quay đầu lại phía sau thì thấy là ruộng bậc thang, thấy là núi đồi Tây Bắc cực kỳ đẹp luôn, và một sự dỗ dành của thiên nhiên dành cho những con người đam mê khám phá. Cái cảnh đẹp nơi đây nó vô hình chung nó làm cho mình được cái cảm giác như là được vỗ về, được tiếp thêm sức mạnh để mà mình có thể leo lên cái hành trình này. Và lúc đó thì mình không còn thấy mệt nữa, tại vì cái cảnh núi non hùng vĩ ở xung quanh, đồi thông, ruộng bậc thang, những cái ngọn núi cao chót vót, mây bay ngang trời, nó làm cho mình quên đi cái sự mệt đi, và nó làm cho mình là muốn lên nữa, muốn ghi lại thật nhiều khoảng cách hơn nữa để mà có thể là làm thêm một cái clip thật là đẹp, thật là đủ đầy trong cái năm 2020 này. Hành trình lần này anh em mình bắt đầu á, là đi vào khoảng cuối tháng 12, là vào thời điểm là cuối năm, cũng có thể nói là thời điểm mà rét đậm rét hại ở khu vực Tây Bắc này. Anh em mình thì phần lớn là đến từ Sài Gòn, thì chưa bao giờ được cảm nhận cái lạnh 15-16 độ ra như thế nào, và bây giờ thì đùng một cái mọi thứ nó xuống đến 3-4 độ, nhưng mà không phải là 3-4 độ giữa một cái khu vực bình thường nữa, mà là 3-4 độ giữa núi đồi Tây Bắc, giữa thiên nhiên, giữa độ cao là 1.800-1.900 m, thì gần như là những khó khăn nó chồng chất lên nhau. Khi mà trên cái hành trình mà mình leo núi á, thì cái nhiệt độ nó xuống khoảng tầm 3-4 độ C, nó làm mình rất là bất ngờ luôn, tại vì mình rất là lạnh, mình không chịu được. Có những lúc là anh em mình phải dừng lại tại vì thở không nổi, tại vì cơ thể mình nó không có đủ thời gian để mà làm quen với lại cái nhiệt độ này. Thì lạnh quá thì
chỉ biết là đứng lại, xoa tay xoa chân và giữ ấm cơ thể mình càng nhiều càng tốt. Mình có bao nhiêu đồ lạnh trong người mình mang ra mình mặc hết lên người, mặc dù là đã đổ mồ hôi nhưng mà vẫn phải mặc lên để mà giữ ấm cơ thể mình, để mà chinh phục được cái đỉnh núi này. Nhưng mà cũng may mắn là khi mà mình leo núi á, cái mồ hôi mình tiết ra nó làm mình giữ ấm cơ thể. Nhưng mà cái điều đó cũng không là cái điều quan trọng, mà cái điều quan trọng nhất á, là khi mà mình càng lên cao thì cái nhiệt độ, cái lượng oxy nó càng giảm xuống, thì cái lượng oxy mà nó tiếp vào máu mình á, để mà mình hoạt động cái cơ của mình á, nó không có được nhiều nữa, nó bị thấp xuống lại. Nó là một cái điều đáng sợ, rất là đáng sợ luôn, vì nó có thể gây tử vong. Thì lúc đó anh em mình á, là những người chưa thích nghi được với cái môi trường đó, chưa có thích nghi được với cái môi trường mà ở trên cao như vậy, với cái hàm lượng khí oxy thấp như vậy. Trời thật sự lúc đó rất là lạnh luôn, và mình đã mặc 4 lớp áo. Đó, thì càng lên cao nhiệt độ không khí càng giảm, lúc đó mình rất cực kỳ khó thở. Đó, mà lúc đó mồ hôi ra rất là nhiều, mình mặc 4 lớp áo và lại khó thở như vậy thì lúc đó mình phải cởi bớt áo ra. Đó, để mà cho dễ thở hơn, có thể leo tiếp dễ dàng. Nhưng mà cởi ra thì nó lại lạnh. Đó, lạnh thì lại leo không nổi, mà cứ vòng tròn cứ lẫn quẩn như vậy là mình không biết là cách giải quyết như thế nào luôn. Xung quanh đây luôn là mây nè, như vòng lai tiên cảnh vậy á. Còn thấy cái cao là kia kìa, thì nó chỉ là cái láng thôi. Và tối nay có thể mình sẽ ngủ đó. 1 tiếng nữa. 1 tiếng nữa tới láng. Rồi. Ok, ráng đi em ơi. Chung ổn chung. 7 giờ mình đến trên đây. Ổn. Mình chỉ bị mỏi chân thôi. Bách ổn không Bách? Thấy sao Bách? Mình ổn, nhưng mặc dù chưa có lên được tới đỉnh nhưng mà mình tự hào vì mình đã vượt qua chính mình. Mình thở, không khí nó rất là loãng. Tay chân nó cống hết rồi, mũi mình cũng cống, tay mình cũng cống hết rồi, có cái nón này. Bây giờ là cao trên mây luôn rồi, không khí loãng quá. Anh em mình vừa mới nhăn kẹo bạc hà để mà giữ cổ họng cho ấm, nhưng mà không khí quá loãng. Cố lên em ơi, cố lên nha. Sao mây là mây luôn rồi nè. Mây sao mình đổ lại mây phía sau rồi, tới luôn đi. Có những lúc là rất là nặng, rất là nản, và mình tự hỏi là mình đang làm vì điều gì, tại sao mình lại mang những cái này lên đây để ghi hình lại cho ai xem, làm vì cái gì, và tại sao là mình lại bỏ hết tất cả ở thành phố để mà đi cái hành trình lần này. Những cái lúc anh em mình quá mệt rồi, cơ đã rã rời, anh em mình đạt tới một cái giới hạn của bản thân mình rồi, nhưng đi tiếp là một cái lựa chọn duy nhất. Anh em mình không thể quay đầu lại, cũng không thể dừng lại, và niềm tin vào những cái gì tốt đẹp ở cuối con đường, và niềm tin vào những cái gì mà mình sẽ thấy và sẽ đạt được khi mà mình tới đích chính là động lực để cho anh em mình tiếp tục, dù cho cái lạnh cái mệt đã muốn đánh gục anh em mình rồi. Khi mà leo đến gần láng rồi thì mình lúc đó cảm nhận được là mình đã đạt tới cái giới hạn rồi, mình không thể nào mà leo được nữa. Cái tay chân đã cứng đờ hết và bủn rủn hết, không thể nào mà tiếp tục leo được nữa. Nhưng mà lúc đó là tầm khoảng 5 giờ mấy 6 giờ là trời cũng đã gần tối rồi. Thì trong rừng thì trời tối rất là nhanh, và mình nghĩ là nếu như mà mình không có nhanh chân để mà leo đến tới láng thì thực sự thì lúc đó cảm giác trong rừng một mình và xung quanh tối thui hết thì nó cực kỳ đáng sợ. Nó mệt tại vì nó vừa dốc vừa cao mà nó vừa lạnh nữa. Mình đi được 6 tiếng rồi, còn 1 tiếng nữa là mình sẽ tới láng ngủ. Anh em mình vẫn đang rất là cố gắng. Tình hình là như vậy. Cố lên, mặt trời xuống núi rồi, cố lên. Cố lên em ơi. Cố lên em ơi. Cố lên, sắp tới đỉnh luôn rồi, sắp tới láng rồi, cố lên. Rồi đừng vô láng, cái con khúc cây nhỏ à. Đèn chơi, đèn ấy, đèn. Có đèn rồi, đốm lửa nhỏ. Wow, tới rồi anh em ơi. Anh em mình cứ tự động viên nhau, cố lên. Và khi mà mình thấy những ánh đèn đầu tiên ở láng thì mình cảm giác rất là vui, rất là hạnh phúc. Giống như là ăn mày mà gặp chiếu manh vậy. Mình chỉ cần láng là mình chỉ cần một nơi ngủ, một nơi để mình dừng chân để mình nghỉ ngơi, là khi mà mình thấy láng là tất cả những gì mình mong muốn trong cái thời điểm đó và trong cái cảm xúc lúc đó của mình. Có người kìa. Cái này là gì? Láng ở kia kìa đó. Ồ, ok. Có người nè. Ôi, tới rồi. Lúc này cảm xúc thật sự là vỡ òa.
giống như là một cái lò xo nó bị nén lại quá lâu trên đoạn đường này rồi, và lúc này là nó bùng nổ một cái. Anh em mình thực sự xúc động luôn, chỉ muốn ôm chầm lấy nhau trong khoảnh khắc đó thôi, tại vì đã tới được nơi nghỉ chân rồi. Một đoạn đường dài giữa núi rừng, giữa thiên nhiên bao la, giữa rừng trong đêm tối, mình thấy được cái ánh sáng trên đèn của láng đó, nó là tất cả gì mà anh em mình đã mong chờ. Tình hình bây giờ là sau hơn 7 tiếng leo núi, anh em mình leo từ lúc 11 giờ, bây giờ là gần hơn 6 giờ chiều. Thì trời vừa tắt nắng, anh em mình vừa mới mở đèn pin đi được khoảng nửa tiếng thì đã tới được cái láng. Và bây giờ là rất lạnh luôn rồi, nó đã xuống đến khoảng chắc là 4-5 độ C ở trên này luôn rồi. Anh em mình thở ra khói hết. 0 độ luôn rồi hả? Trời ơi, vậy là 0 độ luôn rồi mọi người. Đây nè, thở ra khói. Và tuyệt vời bắt là chết cống trong này luôn rồi. Mặc 4 cái áo mà chui vô đây. Anh gửi mấy bạn em cho con lửa xúc xích không? Lửa ơi. Anh gửi cho em nhớ em mới biết là chị cứ hỏi con. Thì bây giờ mọi người đang Cố ăn vào. Ok, mời mọi người nhá. đây là có Sĩ, Trung, Xèo. Bên đấy cho con đấy, bên này cho con này. Thôi, chúng ta chỉ trắng. Lạnh không? 0 độ hay sao? Cái đốm lửa ở ngay cái đêm đó nó là một cái niềm hy vọng cuối cùng của anh em mình, và cũng là một cái điểm sáng duy nhất trong cái trại đó, giữa cái núi rừng đó. Thì nó là cái để sưởi ấm cả trong và cả ngoài của anh em mình luôn. Thì cái đốm lửa ở giữa sân là một cái nguồn ấm duy nhất cho anh em mình, để sưởi ấm cho anh em mình. Thì khi mà mình ngồi xung quanh đốm lửa, cảm giác trong lòng mình nó lặng lại, một cái gì đó nó rất là nhẹ nhàng. Thì cái cảm giác đó mình nó hạnh phúc mà không có gì để tả được. Mình mặc dù mình ở đó mình đang ngồi trước cái đống lửa đó, mình đang ngồi với những người đồng đội của mình, nhưng mà mình cứ sợ là khoảnh khắc này rồi nó cũng sẽ đi qua. Như câu thơ của Xuân Diệu á, là xuân đương tới nghĩa là xuân đương qua. Thì cái cảm giác của anh em mình ở cái đống lửa ngày đêm đó nó cũng như vậy á, nó không có ở đây mãi mãi được. Giống như tiệc rồi cũng phải có lúc tàn, nên là lúc đó mình cảm thấy nó bình yên, nhưng mà nó vẫn có một cái gì đó nó thao thức mình, nó làm cho mình cảm thấy rất là bồn chồn. Cái điều mà mình nghĩ tới nhiều nhất đó chính là công sức và thời gian của anh em đã bỏ ra, không chỉ là cho chuyến đi này mà là cho suốt 2 năm vừa qua. Anh em mình để làm những cái thứ này á, là phải đối mặt với lại rất nhiều thứ khó khăn nè, thời gian nè, áp lực từ người thân và bạn bè, nhưng mà anh em mình vẫn chọn là lắng nghe trái tim mình, làm cái điều mà cho mình nhiều cái động lực nhất, làm cái điều mà cảm thấy là bản thân mình cảm thấy là được sống nhất trong khoảnh khắc đó. Cái láng mà mình ở thực ra nó chỉ là những cái láng cái tấm ván gỗ dựng thẳng lên thôi, thì đâu đó nó vẫn còn cái khe hở để mà gió nó lùa vô. Thì giống như là ai bật máy lạnh mà không chịu tắt kìa, bật hoài để đó. Thì anh em mình mặc dù là nằm trên cái miếng cách nhiệt, thì cái miếng cách nhiệt đó nó cũng đã ấm một phần rồi, nhưng mà nó vẫn không thể nào chịu nổi cái lạnh ở trên đó được. Và đắp 2 cái mền, riêng mình thì mình đắp 2 cái mền và mình còn thêm cả cái túi ngủ nữa, nhưng mà vẫn không chịu được cái lạnh đó. Nó quá là lạnh đi, nó lạnh tới thấu xương luôn. Mình không thể ngủ được. Những cái việc mà duy nhất đêm đó mình làm là mình cứ dậy mình xoa chân, xong mình lại dậy mình xoa chân, và mình dậy và mình xoa chân. Thì mình cứ lặp lại như vậy thì nguyên một đêm mình không thể ngủ. Cái chăn của anh em mình á là nó bị ướt, nó bị sương xuống, nó ướt, và anh em mình đắp vô vẫn thấy lạnh như đá luôn. Bây giờ phải nằm một xíu sưởi cái chăn cho nó ấm lên rồi mới ngủ được. Bây giờ lạnh quá, mình khàn giọng luôn rồi, và gần như là ở chỗ không khí lạnh quá thì anh em mình nãy giờ cũng chậm hết đó, tức là nó cứ run, không có làm được cái gì ra hồn hết. Nhưng mà đã quá mệt rồi, khi mà cả một ngày trời mình leo núi và mình bỏ quá nhiều công sức, thì cái sự mệt đó nó vẫn phần nào nó át chế đi cái lạnh, và nó làm cho mình có thể ngủ được. Mình vừa mới thức dậy ở độ cao hơn 2.000 mét. Sau một cái đêm mà anh em mình rất là khó khăn trong việc là đi ngủ, tại vì giữa cái thời tiết mà âm 34 độ C, anh em mình dù có chùm mấy lớp mền đi chăng nữa thì vẫn không thể nào ngủ được. Nhưng mà một khi mà trời sáng rồi thì anh em mình phải thức dậy thôi, tại vì đã đến lúc quan trọng nhất của hành trình này, đó chính là chặng đường cuối cùng từ láng lên trên núi Muối để mà săn mây. Trời, siêu lạnh luôn.
Hôm qua tối lúc mình ngủ là chắc khoảng 0 độ C, bây giờ chắc còn được 3-4 độ. Khoảng âm 2 độ anh em mình sẽ bắt đầu đi lên núi Muối để săn bình minh và cũng như là săn mây trên đó. Bây giờ trời siêu lạnh luôn, anh em co ro nhưng mà phải bước ra ngoài khỏi phòng thôi, đi thôi anh em ơi. Tới luôn. Bên này. Chết cha, lộn đường rồi. Bên này. Rồi hố rồi, lộn đường. Rồi bên này nha, làm lại nha, tới luôn anh em ơi. Từ khi mà anh em mình đi ra khỏi láng á, là tầm khoảng 4 giờ mấy, 5 giờ. Trời còn chưa sáng hẳn, mặt trời lúc đó chưa mọc. Nhưng mà ở giữa thiên nhiên núi rừng á, thì trời lên rất là nhanh. Lúc đó trong lòng anh em mình vừa đi, vừa sợ, vừa lo. Cảm giác là tối hôm qua mình chưa ngủ đủ, thì mình chưa có sức khỏe đầy đủ nữa. Nhưng mà lại vừa hồi hộp, tại vì đây là những cái phút giây cuối cùng, những phút giây đẹp nhất của cái hành trình mình đã chuẩn bị từ rất lâu rồi. 2 tháng qua, những ngày ở Sài Gòn anh em mình lúc nào cũng nghĩ về cái hành trình này. Và cả chặng đường đi, suốt 6 tiếng leo núi, anh em mình luôn nghĩ về nó. Và những phút cuối cùng, giấc mơ sắp thành hiện thực rồi. Anh em mình sắp được tận mắt chứng kiến biển mây. Và đi được khoảng 15 phút xuyên qua những cánh rừng thì cũng là lúc mặt trời vừa mới lên. Lúc đó là tầm chưa được 6 giờ. Đó là khi mà anh em mình nhìn thấy những tầng mây đầu tiên. Thực sự cảm giác là bị choáng ngợp, thực sự là sững sờ. Bây giờ trước mặt là biển mây. Mình tin là ai trong chúng ta cũng từng có một lần nhìn lên mây và cũng có mong muốn là nhìn lên những cái đám mây trên trời và mong muốn là được chạm tới nó. Thì cái giây phút mà mình ở trên đỉnh núi Muối ngày hôm đó thì nó là một cái gì đó rất là cảm giác như là mình đã đạt được cái ước mơ của mình vậy. Đó là lần đầu tiên mình được tận mắt chứng kiến cái biển mây rất là hùng vĩ, tráng lệ như vậy. Lúc đó cảm xúc rất là vỡ òa mà mình không biết sử dụng một cái từ ngữ nào để có thể diễn tả được cái cảm xúc mình lúc đó. Mình đang ở trên cả mây nữa, mình đang ngắm nhìn nó như một cái bình nguyên rộng lớn bao phủ bởi mây. Nó cảm giác như là nó rất là thiêng liêng luôn. Khi mà cái ánh mặt trời á dần dần ló lên sau những cái rặng mây đó chiếu vàng cả một vùng. Thì những cảnh sát thiên nhiên hoặc là những thứ như là mây trời, núi rừng hoặc là biển mây thì các bạn đã thấy rất là nhiều trên phim, trên ảnh. Nhưng cảm xúc của cái người mà trực tiếp đứng trong cái khoảnh khắc đó, khi mà mình cảm nhận bằng con tim, mình nhìn bằng đôi mắt của chính bản thân mình, nó đẹp hơn gấp trăm lần và gấp ngàn lần những cái gì các bạn đã được xem và được thấy. Nó giống như là một cái sự giao thoa giữa con người và thiên nhiên. Nó xảy ra trong một cái khoảnh khắc nhỏ thôi, nhưng mà cái khoảnh khắc đó nó lại để lại cho mình rất là nhiều cảm xúc. Và giống như là đúng như người ta nói luôn là sống trong từng khoảnh khắc. Trong cái chặng đường này á, mình luôn hỏi bản thân mình là có đáng không? Có đáng là để làm cái việc này hay không? Hoặc là có đáng để duy trì kênh này hay không? Nhưng mà khi nhìn thấy biển mây, khi nhìn thấy những tầng mây đó thì mình đã tự có cho riêng mình một câu trả lời rồi. Tất cả chỉ đến một lần trong đời được nhìn thấy những cái cảnh mà không phải ai cũng có cơ hội để nhìn thấy, thì mình tin chắc chắn rằng đây là cái cảnh đẹp nhất mà mình từng thấy trong đời của mình. Sau 2 năm làm phim, sau nhiều vùng đất mà mình đã đi tới cùng với anh em, thì chắc chắn biển mây ở hôm đó trên đỉnh núi Muối là một trong những kiệt tác mà mắt mình từng được có cơ hội nhìn thấy. Mình cũng luôn tâm niệm là cái món quà quý giá nhất mà mình có thể tặng cho bản thân mình, nó chỉ có thể là những trải nghiệm và những cái khoảnh khắc mà mình bắt gặp được bằng mắt của mình trên những con đường mà mình đi qua. Và mặt trời rực sáng trên cao vời, ban sức sống huy hoàng khắp muôn nơi, cài vinh quang lên vai những người chiến thắng. Khoảnh khắc ghi trong tim hồng, bao khó khăn ta cũng sẽ vượt qua, và con tim ta đã ước nguyện cùng nhau về kề vai, niềm vinh quang ta chia sẻ cùng nhau. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng.
Và ta biết dẫu lắm thắc kềnh treo leo trên đường xa, vừa gian nan ta vươn tới những đỉnh cao. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang không còn xa. Đối với bản thân mình thì cái chuyến đi này vô cùng ý nghĩa. Nó ý nghĩa không chỉ vì nó là một tập cuối của chương 2020 đầy khó khăn, mà nó còn mở ra cho mình một cái niềm tin mới và một tương lai tốt đẹp hơn. Nó như một cái cầu vồng sau mưa, giúp cho mình có một cái tương lai rằng anh em mình sẽ tiếp tục cố gắng, tiếp tục làm phim và tiếp tục làm những điều tốt đẹp hơn. Nó không phải là chinh phục một ngọn núi, mà nó còn là chinh phục cả bản thân mình nữa. Vượt qua cái bản ngã của bản thân để mà mình bước tiếp sang một cái bậc thang mới, bước tiếp sang một cái ngưỡng mới mà mình có thể là sẽ cố gắng và tiếp tục đi cao hơn nữa. Khoảnh khắc mà anh em mình dang rộng lá cờ Seek Discomfort giữa núi rừng thiên nhiên Tây Bắc chính là đỉnh cao của cái hành trình này. Trong những lúc như thế này á, thì mình thực sự rất là cảm động và muốn là shout out đến Yes Theory vì đã khởi xướng cái lý tưởng sống Seek Discomfort, đã truyền lửa cho anh em mình từ những ngày đầu mà mình bắt đầu làm phim, và bây giờ là sau 2 năm nó vẫn âm thầm đốt những đốm lửa trong lòng những con người ở đây để mà cùng tạo ra những sản phẩm, để mà cùng tiếp tục cống hiến cho mọi người xem. Thì nó giống như là một cái đường hầm đen tối vậy đó. Cho dù nó có dài và nó có cực khổ, nó có khó khăn đến mấy đi chăng nữa, thì ở cuối đường hầm vẫn sẽ là một tia sáng, vẫn sẽ là một niềm hy vọng. Mình nhìn lại năm 2020 vừa qua, nó có rất nhiều đau thương, rất nhiều mất mát, rất nhiều những sự chán nản. Nhưng mà thật sự là may mắn vì anh em mình cũng đã kịp kết thúc nó bằng một hành trình quá nhiều ý nghĩa, quá nhiều cảm xúc. Anh thở đâu có nghệ, anh thở từ từ thôi, anh thở thì nó mới nghe. Anh sặc luôn. Tại anh Thì anh em mình vẫn thường hay nói vui với nhau á, là cái dự án này được thực hiện trong suốt 2 năm. Tức là anh em mình ghi hình vào những ngày cuối cùng của năm 2020 và bắt đầu dựng cái phim này vào những ngày đầu tiên của năm 2021. Thì nó như một sự chuyển dịch vậy đó, chuyển từ năm cũ qua năm mới, cũng là hình ảnh một The Yes Team Việt Nam cũ và một cái hình ảnh mới của anh em tụi mình. Thì anh em mình quyết định là sẽ chuyển từ việc là làm những cái vlog nhỏ hàng tuần thành những cái bộ phim chỉnh chu và đầu tư một vài tháng mới ra một lần. Thì khi một lần mình làm như vậy á, mình sẽ đầu tư tất cả tiền bạc, tâm huyết, chất xám và tất cả năng lượng của anh em mình để cùng cho ra đời những sản phẩm chỉnh chu và ở chất lượng cao nhất để mà thể hiện sự tôn trọng của mình đối với những người xem và những người khán giả của The Yes Team Việt Nam, những bạn đã luôn âm thầm ủng hộ và theo dõi mình trong suốt 2 năm vừa qua. Rất là trân trọng tất cả những cái sự ủng hộ và theo dõi của mọi người trong suốt 2 năm vừa qua. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại vào ngày đẹp nhất. Bye bye. Xong chưa? Đóng máy. Quê được. Má anh vui. Má ta tưởng là đi làm không mà. Con xin mẹ đi làm. Đây là chân dung của đứa con, xin mẹ đi làm. no Tu no do yo chú chế chu che. Tu no yo chu che. Tu no yo chu che. no do chú chế. Tu no yo chu che. Đúng rồi, chuẩn rất là chuẩn. Rất là chuẩn. Được chưa? nhớ rồi mình thì của biểu cho nó của giải tụ butter cho ít paper tua lu qua sa nó của chúng ta mình thì theo cũng tốt chứ luôn là chúng ta cả. Cô chào, Metosi. Để mic lên cao. Cảm ơn chú đúng không? Cảm ơn đi. Cảm ơn đi. Cảm ơn tất cả mọi người đã cùng ủng hộ và đồng hành. Cảm ơn đúng không? Bách cảm ơn đi. Rồi nói lại, cảm ơn. Tất cả mấy Bách. Cảm ơn. Phải nói là đầu tiên là cảm ơn mọi người đã xem cái phim này. Để mic lên.
Cảm ơn tất cả mọi người đã cùng Đồng hành. Cảm ơn các bạn đã cảm ơn mọi người đã ủng hộ anh em mình trong cái dự án lần này. Tất cả mọi người đã cùng ủng hộ và đồng hành cùng The Yes Team Việt Nam trong cái hành trình On Cloud9 vừa rồi, và đã luôn Cái mic lên. Bấm lại.